Thi của Du Hà Nguyên. Nhìn ra xe ngựa cõi phồn ba, giống trong trời Nam hiệp nước nhà, đem mối cũ thù tô xả tách, định duyên tấn khổ cũ sang hà. Vì gió quyền lợi nên đành dày, ấy bởi hư danh thế mới à, cứu nước từ đây nhờ đạo pháp, an dân lập quốc tại kỳ ba. Bài thi của vua Thành Thái. Tách bước đầu lũ nhớ hận nhà, buồn cho thân phận trở về nhà, mong chờ liệt sĩ tôn trao sữa, đắp điểm non sông gầm dốc ta. Bài thi của vua Di Tăng. Mở lối nghĩa nhân quét hận thù, qua dòng tấn khổ quốc gia thu, cái da khô cổ nay nhờ đào, về cõi hư linh cùng dần trù. Bài thi của Đức Ngoại Hầu Cường Đệ. Vì quốc bốn ba ở xứ người, chỉ mong chưa đọt đoàn trần ai, tuổi mừng đâu biết giờ tiền đình, mai đằng duyên xưa ngự quốc đài.